Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý Phật tử và các bạn hữu duyên. Giữa vô vàn mối quan hệ trong đời, có một mối duyên thiêng liêng mà mỗi con người đều mang theo từ lúc chào đời. Đó là nhân duyên với cha mẹ. Làm con của ai không phải ngẫu nhiên, làm cha mẹ của ai cũng không phải tình cờ. Tất cả đều do nhân quả chiêu cảm, duyên nghiệp dẫn dắt mà thành. Trong giáo lý nhân quả và luân hồi của nhà Phật, cha mẹ và con cái không chỉ đơn thuần là ruột thịt, mà là những người có mối quan hệ sâu dày trong nhiều đời nhiều kiếp. Có thể kiếp trước là vợ chồng, anh em, bạn bè, thậm chí là oan gia trái chủ. Đời này gặp lại nhau trong hình hài cha mẹ, con cái, không gì khác hơn là để trả, vay, đền, đáp, học, tu cùng nhau. Có khi con đến trả ơn, có khi báo oán một cơn nghiệp dày, có khi gắn bó trọn ngày, có khi xa cách đọa đầy trăm năm. Nhân duyên ấy có thể là thuận duyên, cũng có thể là nghịch duyên. Có những đứa trẻ sinh ra mang đến an vui, may mắn cho cha mẹ. Có những đứa trẻ lại khiến gia đình liên tiếp gặp khổ đau và thách thức. Đó không phải do số phận, mà do nghiệp lực quá khứ của hai bên quy tụ lại mà thành. Con cái là quả báo của cha mẹ. Theo lời Phật dạy, những người làm cha mẹ phải hiểu rằng con cái sinh ra trong nhà mình không hề vô tình. Chúng là kết quả của nghiệp thiện, ác của chính mình trong quá khứ. Khi xưa từng chăm sóc, bảo bọc, giúp đỡ chúng sinh, nay gặp lại, con sẽ hiếu thuận, yêu thương. Khi xưa từng sát sinh, chửi mắng, lừa lọc người, nay gặp lại, con sẽ là trái chủ đến để đòi nợ. Con ngoan là phước cha mẹ, con nghịch là nghiệp gửi về thử tâm. Dẫu thương dẫu trách đôi phần, cũng nên quán nghiệp trăm lần tĩnh tâm. Hiểu được như vậy, người cha, người mẹ sẽ bớt trách móc con cái, thay vào đó là nuôi con bằng tâm từ bi và trí tuệ. Còn người con hiểu được duyên nghiệp với cha mẹ sẽ biết trân quý và báo đáp ân đức sâu dày, dù hoàn cảnh có ra sao. Theo kinh điển, con cái đến với cha mẹ theo 4 loại nhân duyên sau. Trả ơn: đứa con sinh ra hiền lành, thuận thảo, mang lại may mắn, giúp gia đình hưng thịnh. Đó là người từng chịu ơn cha mẹ ở kiếp trước, nay trở lại báo ân. Thứ hai là đòi nợ: những đứa con hay đau yếu, bệnh tật, phá phách, làm cha mẹ khổ tâm, lo lắng. Đó là người từng bị cha mẹ gây tổn hại trong quá khứ, nay đến để đòi nợ. Thứ ba là trả nợ: có những đứa trẻ sinh ra chịu khổ từ bé, bị cha mẹ hành hạ, bạc đãi mà vẫn cố gắng nhẫn nhịn. Đó là người đến để trả nợ xưa đã từng mang ơn cha mẹ. Đền ơn: những người con không chỉ phụng dưỡng cha mẹ, mà còn giúp cha mẹ phát tâm tu hành, giải thoát khổ đau. Đây là nhân duyên sâu dày, cao quý nhất. Con là nghiệp báo xoay vòng, hợp tan giữa chốn bụi hồng nhân gian. Biết tu chuyển hóa ngỡ ngàng, mà gieo nhân thiện để sang kiếp lành. Chính vì vậy, khi hiểu rõ 4 loại nhân duyên này, người làm cha, làm mẹ cần hướng dẫn con đi vào con đường thiện, niệm Phật, nghe Pháp, biết tu sửa, để dù là nhân duyên gì thì cũng chuyển thành thiện duyên. Còn người con, nếu sinh ra trong nghịch cảnh, hiểu biết đó là cơ hội để tu tập, để trải nghiệp mà không oán trách. Trong Tịnh Độ Tông, người Phật tử chân chánh thường lấy việc niệm Phật A Di Đà để chuyển hóa nghiệp duyên. Có người vì thương con, phát tâm niệm Phật. Có người vì thương cha mẹ, siêng năng hành trì. Chính tình thân ruột thịt ấy lại là cơ hội để dẫn dắt nhau vào con đường giải thoát. Nhờ con khổ mẹ mới tu, nhờ mẹ bệnh con cũng xuôi đường lành. Thân tình hóa độ mong manh, mà nên đại sự ngọn ngành vãng sanh. Nếu một người trong gia đình khởi tâm tu hành, thành tâm hồi hướng công đức cho cả gia tộc, thì phước đức đó có thể chuyển nghiệp, hóa giải những oán kết từ nhiều đời. Con cái có thể nhờ công đức của cha mẹ mà được thiện căn khai mở. Cha mẹ
cũng có thể nhờ đứa con có lòng tu mà dần thức tỉnh. Cho nên dù hoàn cảnh gia đình có thế nào, xin đừng tuyệt vọng, bởi mỗi giây phút còn có nhau là còn có thể chuyển hóa nghiệp duyên, cùng nhau quay về tịnh độ. Phật dạy rằng trong tất cả các ân cha mẹ là ân sâu nặng nhất. Cha mẹ là người cho ta thân mạng này để tạo phước hay tạo tội. Nếu không có thân này, ta chẳng thể tu hành. Bởi thế, người con có hiếu là người dẫn cha mẹ quy y tam bảo, khuyến khích cha mẹ tu hành, giúp đỡ cha mẹ hiểu đạo lý vô thường, khổ, không và vô ngã. Hiếu không chỉ nhớ cơm canh, mà là nhắc mẹ cha dành phúc tu. Dù rằng thân xác mịt mù, chỉ cần Phật hiệu cũng như sen vàng. Ngược lại, người làm cha mẹ cũng không nên chỉ biết cung dưỡng con bằng vật chất, mà phải gieo vào tâm thức con hạt giống Phật Pháp, dạy con biết sống nhân từ, biết niệm Phật, biết lễ kính tam bảo. Ấy là của hồi môn vô giá, của cho con chẳng bạc vàng, mà là tiếng Phật nhẹ nhàng bên tay. Mai này con có khổ ai, còn câu Phật hiệu dựng cài niềm tin. Trong Phật giáo, đạo làm con không chỉ dừng lại ở sự hiếu thuận thông thường, mà là biết báo đáp thâm ân sinh thành bằng tâm tu hành chân chánh. Đức Phật từng nói, công ơn cha mẹ sâu như biển, dù cõng cha mẹ đi hết cả đại địa, vẫn chưa thể báo đáp hết ân đức đó. Biển sâu sánh được mấy tình, cha lo từng bữa, mẹ gìn từng đêm. Tu hành đền nghĩa cao thêm, niệm câu Phật hiệu gửi về mẹ cha. Đạo làm cha mẹ trong tinh thần Phật Pháp không phải là kiểm soát, chiếm hữu con cái theo bản ngã, mà là trợ duyên, khai mở, dắt con đi trên con đường đạo đức. Cha mẹ không nên chỉ dạy con thành đạt về danh vọng, mà quan trọng hơn là gieo duyên cho con hạt giống từ bi, trí tuệ hướng về chánh đạo. Hãy xem con là một chúng sinh đang trên đường hành trình học đạo. Hãy nhìn con với ánh mắt hiểu biết thay vì áp đặt. Hãy dạy con biết tụng kinh, niệm Phật, bố thí, sám hối và yêu thương đúng cách. Đó là món quà quý giá nhất mà cha mẹ có thể để lại cho con. Dạy con bằng chánh pháp lành, khai tâm mở trí, thiện hành gieo nhân. Phật đường chẳng ở đâu gần, chính trong gia thức nghĩa ân đủ đầy. Không phải mối liên hệ cha mẹ, con cái nào cũng ấm êm. Có khi là những vết thương, những hiểu lầm, những xa cách. Nhưng người học Phật phải hiểu rằng tất cả đều do nghiệp chiêu cảm, nên không nên oán trách, không nên trách giận, mà hãy dùng từ bi để hóa giải, dùng trí tuệ để buông xả. Có khi con chỉ đi ngang để gieo một nỗi rồi tan giữa đời. Đừng đau cũng chớ trách lời, oan thân trái chủ nhiều thời chưa tan. Khi con không còn hiếu thảo, hãy từ bi hướng về chúng. Khi cha mẹ không thương mình, hãy âm thầm niệm Phật cầu nguyện cho họ. Không đòi hỏi, không oán trách, vì ta biết rằng gặp nhau đã là nhân duyên sâu dày, không gì phải tiếc nuối. Có những người con mất sớm, hoặc cha mẹ ra đi đột ngột, để lại niềm thương tiếc vô cùng. Nhưng người học Phật hiểu rằng mỗi cuộc gặp gỡ đều có hạn, đủ duyên thì ở, hết duyên thì lại rời xa. Con đi như gió thoảng qua, cha ngồi lặng lẽ đọc ra kinh buồn, nhưng trong ánh mắt Phật từ, tái sinh tịnh độ chẳng luôn u sầu. Hãy lấy sự chia ly làm động lực để tu hành, thay vì khóc lóc. Hãy tụng kinh, niệm Phật, hồi hướng công đức cho người thân. Đó là cách giữ mối liên hệ thanh cao và bền vững nhất trong Phật Pháp. Mối duyên cha mẹ và con cái xét theo thế gian là huyết nhục, nhưng theo Phật Pháp là một bài học lớn về nghiệp quả, về ân tình và về cơ hội tu hành quý báu trong đời. Hiểu được điều này, ta sẽ sống trọn đạo làm con, trọn đạo làm cha mẹ, không còn chấp, chỉ còn thương, không còn oán, chỉ còn nguyện cầu. Hãy sống từng ngày trong chánh niệm, hãy thương nhau khi còn có thể, và hơn hết, hãy dìu nhau đi về tịnh độ, về nơi sen nở không rời, thân tình không tan, an lạc vĩnh cửu dưới ánh hào quang của Đức Phật A Di Đà.
duyên cha mẹ một kiếp thôi, qua rồi muốn gọi ngẹn lời gió bay. Xin ai còn có hôm nay, hãy thương hãy niệm đừng dây oán hờn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe trọn bài chia sẻ hôm nay. Mong rằng qua ánh sáng Phật Pháp, mỗi chúng ta thấy rõ hơn những mối duyên sâu sắc trong đời, để sống hiểu, sống thương, sống tu và sống buông xả. Nếu bài pháp này mang lại chút lợi lạc nào, xin hồi hướng công đức ấy đến tất cả cha mẹ, con cái trong 10 phương pháp giới đều được an lạc, tỉnh thức và vãng sanh về cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà. Nam mô A Di Đà Phật.